Chào mừng các bạn đến với xem phim không cần não. Phật tổ từ bi. 10 năm quang âm, đệ tử trong lòng chấp niệm, đã đến lúc phải buông bỏ. Chỉ mong từ nay lẻ bóng một mình, rời xa hồng trần, không còn vướng bận. Thí chủ hôm nay cầu xin khác với ngày thường. Trước đây cầu cho người khác, nay cầu cho chính mình. Có thể buông bỏ chính là tái sinh. Đa tạ đại sư. Chu Vãn, sao nàng lâu vậy? Lại đi cầu nguyện gì thế? Đương nhiên. Nói ta nghe xem. Thứ nhất, nguyện phu quân cả đời bình an thuận lợi. Vậy điều thứ hai là gì? Thứ hai, nguyện phu quân có thể cùng một người, đời này cùng nhau bạc đầu. Ta và nàng mãi lâu dài, đương nhiên có thể cùng nhau bạc đầu. Giang Vân Bạch, chàng không hiểu cũng tốt. Lần này thiếp không phải cầu xin chàng ở lại. Thiếp là thay chàng và nàng ấy cầu một sự thành toàn. Vương gia, bên Di Tâm viện có người đến truyền lời. Xảy ra chuyện gì? Bạch cô nương bệnh ho lại tái phát rồi, ngự y đang chữa trị. Chu Vãn, đi đi. Nàng đợi ta, lát nữa ta sẽ về cùng nàng dùng bữa tối. Vương phi, người còn định độ lượng như vậy đến bao giờ? Thanh Hà, Bạch Mộ Tuyết kia tuy nói là thanh mai trúc mã của vương gia, nhưng nàng ta rốt cuộc chỉ là ở nhờ trong vương phủ. Vương gia vì không muốn nàng ta chịu khổ, đem nàng ta đến Tĩnh Vương phủ chăm sóc 5 năm rồi. Nhưng người mới là vương phi được vương gia cưới hỏi đàng hoàng. Vương gia làm như vậy, đặt người vào chỗ nào? Cưới hỏi đàng hoàng thì đã sao? Vương phi, chính thất thì đã sao? Trong lòng chàng ấy, Bạch Mộ Tuyết mới là người chàng ấy thực sự muốn bảo vệ. Nhưng những gì người làm cho vương gia những năm qua, trong phủ ai mà chẳng biết. Biết thì đã sao? Nếu người ấy không để tâm, dù kẻ khác biết bao nhiêu, cũng chỉ là chuyện phiếm của người ngoài thôi. Đi nhóm một chậu lửa tới đây. Vương phi, người thấy lạnh rồi sao? Không phải lạnh, chỉ là có vài thứ nên thu dọn đi thôi. Vương phi, những thứ này đều là do người những năm qua tự tay vẽ. Phải. Năm ta lên 8, ở trong cung lần đầu gặp chàng. Đừng khóc, ta sẽ mãi mãi ở bên muội. Khi ấy ta không hiểu, vĩnh viễn rốt cuộc là xa đến nhường nào. Ta chỉ nhớ mỗi câu nói ấy. Vì câu vĩnh viễn ấy, ta không chịu gả cho người khác, giữ lấy mối tình ý với chàng. Một lòng giữ chọn, thấm thoát đã về sau Thái hậu ban hôn. Người cuối cùng cũng gả được cho vương gia. Đêm động phòng hoa trúc, chàng vén tấm khăn voan đỏ của ta lên, nói với ta một câu thơ. Một đêm tương tư sâu tựa mấy, chân trời góc bể há gần đâu. Khi ấy ta ngỡ chàng đang đáp lại thâm tình của ta. Sau này mới vỡ lẽ, người trong lòng chàng khi ấy chẳng phải ta. Vương phi, Bạch Mộ Tuyết rất thân cao quý. Về sau nhà sa sút mới phải vào Tĩnh Vương phủ. Năm thứ 2 ta và Giang Vân Bạch thành thân, chàng đưa Bạch Mộ Tuyết vào phủ. Một lần chăm nom ấy, thấm thoát đã 5 năm. Nhưng 5 năm này, người mới là người ngày ngày ở bên cạnh vương gia đấy thôi. Ta trước đây cứ ngỡ bản tính chàng ôn hòa trầm ổn, đến khi tận mắt thấy chàng vì Bạch Mộ Tuyết rơi lệ mà cuống quýt cả lên. Sẽ vì Bạch Mộ Tuyết nhiễm bệnh mà suốt đêm canh giữ bên giường. Cũng sẽ vì Bạch Mộ Tuyết không đoái hoài đến chàng, mà một mình ở thư phòng uống rượu đến tận hừng đông. Vậy còn người, những năm qua là gì chứ? Na, chẳng qua là chàng thương hại cho ta một mảnh si tâm, nên giữ lại trong phủ một con người cũ mà thôi. Nô tỳ đi bưng chén canh nóng cho người. Không cần. Chàng từng nói sẽ đưa ta rong ruổi sơn xuyên, ngắm nhìn khắp chốn phồn hoa thế gian. Bởi vậy những năm nay, ta đem những nơi muốn đi vẽ hết cả ra đây. Vương phi, mộng lớn đã tàn, trời cao đất rộng. Từ nay non sông vạn dặm, một mình ta ngắm cũng đủ rồi. Có việc chỉ hoãn nên đến muộn một chút. Thảo nào người ngoài đều cho rằng chàng yêu ta. Ngay cả bản thân ta cũng từng nghĩ rằng trong lòng chàng có ta.
Sao vậy? Không có gì. Gần đây nàng gầy đi nhiều, ăn nhiều lên. Đa tạ. Vương phi. Sao vậy? Vương gia không cần luôn gắp thức ăn cho thiếp. Sao vậy, không hợp khẩu vị sao? Không có, chỉ là bỗng nhiên cảm thấy có những thứ không phù hợp thì chính là không phù hợp. Vậy thì ăn ít một chút. Lát nữa ta bảo nhà bếp đổi món khác cho nàng. 7 năm rồi. Hóa ra có những việc không nhớ nổi thì thật sự là không hề để tâm. Vương gia. Thì ra những năm qua ta từng nét phác họa chàng. Chàng cũng đang phác họa một nữ tử khác. Đêm khuya gió lớn, cẩn thận kẻo nhiễm lạnh, đánh thức nàng rồi. Thấy bên này còn đèn, nên qua xem thử. Ta vẫn thấy hình như còn thiếu chút gì. Vẽ rất đẹp, chỉ là thiếu vài phần linh động. Phải, Mộ Tuyết tuy thân thể không tốt, nhưng nàng ấy có lúc như con ánh nhào, lúc díu dít thật tinh nghịch. Chu Vãn, nàng và Mộ Tuyết với ta đều rất quan trọng. Thiếp biết. Nàng không giận sao? Nếu chàng đã muốn vẽ nàng ấy thật đẹp, ta liền giúp chàng. Chu Vãn, nàng quả không hổ là diệu thủ được họa sư trong cung khen ngợi. Quả thực vẽ rất đẹp. Vương gia hài lòng là tốt rồi. Khuya rồi, vương gia nghỉ ngơi sớm đi. Chu Vãn, vương gia còn có chuyện gì? Hôm nay nàng dường như có chút khác lạ. Con người luôn sẽ thay đổi. Vương phi, đây là gấm Tô Châu tiến cống năm nay. Vương gia cố ý giữ lại cho người. Ta nhận rồi. Vương phi, tấm vải này may y phục mùa thu rất hợp, thay ta chuyển tặng cho Bạch cô nương. Vương phi, đồ tốt như vậy, sao người lại tặng cho cô ta nữa? Thanh Hà, đồ tốt thế nào cũng nên tặng cho người cần nó, nhưng đây là vương gia tặng người mà. Trước đây với ta mà nói, điều tốt nhất vẫn luôn là Giang Vân Bạch. Vương phi, nhưng nay đến cả chàng ta còn buông bỏ. Ta còn để tâm đến những thứ ngoài thân này sao? Người thật sự cam lòng sao? Tất cả những điều này vốn không thuộc về ta. Ta cũng chưa từng thuộc về nơi này. Rất nhanh thôi, chàng ấy sẽ cùng người trong lòng sống trọn đời trọn kiếp bên nhau. Còn ta sẽ như chiếc lá úa này lìa xa chốn này. Đi đi, đem đồ đến Di Tâm Uyển. Vâng, Vương phi. Vương phi, những bông hoa này đều là do người tự tay vun trồng. Người trước đây vô cùng nâng niu chúng, sao hôm nay lại muốn chuyển hết đi? Đã quyết định đi thì chớ nên lưu lại gì để vấn vương. Đi. Ý ta là những bông hoa này cứ lưu lại nơi đây, sau này cũng không có ai chăm sóc. Còn cây lê hoa kia thì sao? Nhổ đi luôn. Vương phi, đó là cây năm xưa vương gia đích thân trồng cho người, bởi vậy càng nên nhổ đi. Vương phi, trong cung có người đến truyền lời. Chuyện gì? Thái hậu triệu người nhập cung gấp. Vương phi, liệu có phải bên vương gia đã xảy ra chuyện gì rồi không? Chuẩn bị xe, nơi này tiếp tục thu dọn. Vương phi, nô tỳ đi cùng người. Không cần. Có những lời chỉ mình ta nên nghe. Giang Vân Bạch con lại định cưới Bạch Mộ Tuyết. Nhà nàng ấy có án cũ chưa được minh oan. Con làm vậy thì Chu Vãn biết phải làm sao. Mẫu hậu con và Mộ Tuyết tình đầu ý hợp. Năm đó người bảo con cưới Chu Uyển con đã cưới. Những năm qua con chưa từng bạc đãi nàng ấy,
chưa từng bạc đãi ư? Con nuôi một nữ tử khác trong phủ suốt 5 năm, để chính thất ngày ngày chứng kiến con nhớ thương người khác, như thế mà gọi là không bạc đãi mẫu hậu? Con chỉ muốn cho người con yêu một danh phận, dù chỉ là để nàng ấy vào phủ, chỉ mong có thể để Mộ Tuyết đường đường chính chính đứng bên cạnh con liền mãn nguyện. Hóa ra chàng không phải không hiểu danh phận quan trọng nhường nào, chỉ là người chàng muốn cho chưa từng là ta. Vương phi thái hậu vẫn đang đợi người. Ta biết rồi. Chu Vãn bái kiến thái hậu. Đứa trẻ ngoan mau đứng lên đi. Ngươi ra ngoài trước đi. Chu Vãn. Ra ngoài. Những lời vừa rồi e là con đều đã nghe thấy. Đã nghe thấy. Con yên tâm. Ai ra tuyệt đối sẽ không để Bạch Mộ Tuyết gả cho Vân Bạch. Chu Vãn, con làm thế này là sao? Chu Vãn cầu thái hậu thuận theo tâm nguyện của vương gia. Con nói gì cơ? Xin thái hậu chuẩn cho Bạch Mộ Tuyết đường đường chính chính bước vào Tĩnh Vương phủ. Con ơi, ai ra biết tấm chân tình của con dành cho Vân Bạch, sao con nỡ đem nó nhường cho người khác? Trước đây con cũng từng nghĩ mình không nỡ, nhưng tình cảm của vương gia dành cho Bạch Mộ Tuyết cũng giống như con trước kia đối với vương gia, yêu mà không có được là điều đáng buồn nhất. Chu Vãn nguyện thành toàn cho vương gia, cũng nguyện thành toàn cho chính mình. Mẫu hậu xưa nay thương yêu Chu Vãn, nếu Chu Vãn không đồng ý, chuyện này chỉ e càng thêm khó khăn. Chu Vãn, mẫu hậu có làm khó nàng không? Không. Để ta đi cầu xin mẫu hậu thêm nữa. Không cần đâu. Tại sao? Ta đã cầu xin thái hậu ân chuẩn hôn sự của chàng và Bạch Mộ Tuyết. Nàng nói gì? Thái hậu sẽ ban ý chỉ Bạch Mộ Tuyết có thể đường đường chính chính vào phủ. Tại sao nàng? Ta là thê tử của chàng, đương nhiên phải lo nghĩ mọi việc cho chàng. Đa tạ. Chu Vãn, thực sự đa tạ nàng. Câu đa tạ này hãy coi như là cảm tạ tấm si tâm bao năm qua của ta đi. Giang Vân Bạch, từ hôm nay ta không còn mong muốn tình yêu từ chàng nữa. Vương gia, hỷ thiếp đã theo phân phó của người đưa đi rồi ạ. Những nhà quen biết trong kinh thành đều phải mời đến. Vương gia, trang diện này có hơi lớn quá không ạ? Nàng ấy đã chịu quá nhiều ấm ức suốt bao năm. Bổn vương muốn cho tất cả mọi người biết, nàng ấy không phải là khách trọ nương nhờ vương phủ. Vương phi, vương gia vì Bạch cô nương hận không thể mời hết cả kinh thành đến. Năm đó khi người gả vào đây, cũng chẳng thấy người ấy vui mừng như vậy. Chẳng phải như vậy rất tốt sao? Tốt. Cuối cùng chàng ấy cũng được như ý nguyện, ta cũng có thể yên lòng rời đi. Nhất bái thiên địa. Vương phi đừng nhìn nữa. Phải nhìn. Tại sao? Nhìn cho rõ rồi mới không ngoảnh lại. Phu thê giao bái. Hóa ra lúc thành hôn, chàng cũng cười vui sướng như thế. Chỉ là năm đó, người ấy không nên là ta. Chu Vãn. Vương gia, nếu không vì nàng, ta không biết đến khi nào mới có thể cưới được Mộ Tuyết. Đa tạ nàng, thật lòng đa tạ. Mau đi đi, đừng để tân nương chờ lâu. Yên tâm, ta vẫn sẽ mãi mãi bầu bạn cùng nàng. Giang Vân Bạch, chàng không cần bầu bạn cùng ta nữa. Cái mãi mãi này đã chấm dứt rồi. Vương phi, những thứ này cũng cần thu dọn. Tất cả những gì thuộc về ta đều thu dọn đi. Vậy đồ đạc trong vương phủ thì sao? Không mang theo gì cả. Người thật sự đã suy nghĩ kỹ rồi sao? Đã suy nghĩ kỹ rồi. Khi đến ta mang theo những gì, khi đi sẽ mang theo những thứ đó. Ta không nợ Tĩnh Vương phủ điều gì.
Vương phi an lành. Thân thể ngươi không tốt, sau này không cần hành lễ. Đa tạ Vương phi. Nữ tử như vậy, chẳng trách Giang Vân Bạch thích. Vương phi, ta biết hiện tại người nhất định rất khổ tâm, nhưng ta không thể khống chế trái tim mình. Xin lỗi. Thích một người không phải là lỗi lầm. Vương phi không trách ta ư? Hôn sự của hai người là do chính ta cầu xin. Cô là một cô nương tốt, cô và Vương gia rất xứng đôi. Nàng không ngờ ngu Chu Vãn lại có thể bình tĩnh đến vậy, ngay cả nam nhân mình yêu thương nhiều năm cũng có thể nhường đi như chưa từng có chuyện gì. Đi đi, chàng ấy đang đợi cô. Đã quyết định buông tay thì nhìn thêm một lần cũng là thừa. Sao nàng lại chuyển hết cây và hoa trong viện đi? Là chán rồi sao? Ta cho người đến trồng loại mới. Không cần đâu. Vì sao? Trời ngày càng lạnh, ta sợ chăm không tốt sẽ hỏng mất. Chu Vãn, hôm nay nàng dường như luôn có tâm sự. Vương gia lo xa rồi. Vương gia, ta muốn về Giang Nam bái tế cha mẹ. Đợi khi thời tiết ấm hơn, ta sẽ dẫn nàng và Mộ Tuyết cùng đến Giang Nam. Cũng để nàng ấy ngắm phong cảnh Giang Nam. Một mình ta trở về là được. Sức khỏe của nàng ấy không tốt, vẫn nên ở lại kinh thành điều dưỡng. Vậy để ta đưa nàng đi. Chu Vãn, ta sợ nàng đi rồi sẽ không nỡ quay về. Đến lúc đó, ta còn tìm đâu ra được hiền thê như nàng. Giang Vân Bạch, chàng nói đúng rồi. Thiếp quả thực đã định ra đi không trở về. Thuốc phải uống đúng giờ. Ban đêm nếu ho nhiều, hãy sai người đi mời ngự y ngay. Vương gia yên tâm, thiếp sẽ chăm sóc bản thân thật tốt. Chờ ta trở về. Sự chia ly của họ là lời tỏ bày tâm sự. Còn những gì ta chuẩn bị cho bản thân và Giang Vân Bạch là sự vĩnh biệt không một tiếng động. Cười gì thế? Chỉ là thấy sắc màu tươi sáng nhẹ nhõm ấy rất đẹp, nhàn nhạt mà qua. Quả thật rất tốt. Phụ thân, mẫu thân. Nữ nhi đến thăm hai người rồi. Mẫu thân, con vẫn nhớ hồi nhỏ con lén đi cưỡi ngựa. Người phát hiện ra đã dạy bảo con không ra dáng tiểu thư khuê các. Người nói con thế này sau này sẽ không gả đi được. Lúc đó con còn nói, con không gả đi đâu, con chỉ muốn cưỡi ngựa ra ngoài chơi thôi. Không ngờ con vẫn xuất giá. Và cho người trong lòng cũng chưa từng cưỡi ngựa lại nữa. Mẫu thân, ngày con xuất giá, người đã nói với con, dù con có yêu Giang Vân Bạch đến đâu, cũng đừng đặt tình yêu quá nặng. Chàng chỉ là một đoạn trải qua trong đời con thôi. Hiểu được cách buông bỏ mới có thể sống tốt hơn. Khi đó con không hiểu, giờ con đã hiểu rồi. Thời tiết Giang Nam không giống kinh thành, nàng chú ý đừng để nhiễm lạnh. Phụ thân, mẫu thân xin yên tâm, con sẽ bảo vệ tốt Chu Vãn, tuyệt không để nàng phải chịu nửa phần ấm ức. Có lẽ trong mắt chàng, chỉ cần không phải là tình ái thì không tính là ủy khuất. Chu Vãn, sao vậy? Ta nhớ nàng thích nhất hoa lê. Đẹp. Ta chưa từng thích hoa lê, chỉ vì chàng thích nên ta mới thích theo. Chu Vãn, ngọc bội của nàng đâu? Ngọc bội chính là lúc chúng ta lần đầu gặp nhau, ta tặng nàng một chiếc. Bấy lâu nay nó chưa từng rời khỏi người nàng. Ta để trong phủ rồi. Thứ quý giá như thế, ta sợ mang ra ngoài làm hỏng. Chỉ cần nàng thích, quý giá hay không cũng không quan trọng, về sau ta sẽ tặng nàng thêm vài chiếc. Có lẽ vì chàng luôn cho ta ảo giác chàng yêu ta,
nên trước đây ta mới không nỡ. Buông bỏ. Công tử, phu nhân, mua một cái đồng tâm kết đi, chỉ cần viết tên người thương lên đó, mang theo bên mình thì có thể dài lâu, mãi mãi không chia lìa. Phu nhân, chiếc châm này không cần nữa sao? Không hợp với ta. Cô nương mua ngựa. Con ngựa này chạy có nhanh không? Cô nương có mắt nhìn thật tốt, đây là con ngựa tốt, tốc độ nhanh, sức bền tốt. Nếu biết cưỡi, ngàn dặm một ngày cũng không hoa. Chủ tiệm, cô nương xin cứ nói, hãy lấy cho ta một con ngựa chạy ngàn dặm. Nàng sao lại lẳng lặng bỏ đi như vậy? Nàng có biết ta suýt phát điên lên không? Xin lỗi, thiếp không muốn làm phiền nhã hứng của chàng, nên đã về trước. Sau này đừng như vậy nữa, để ta sai người dọn cơm lên. Chu Vãn, nàng còn nhớ lúc chúng ta mới gặp nhau không? Nàng núp sau non bộ vừa khóc vừa gọi cha mẹ. Lúc đó ta đã nghĩ, một cô nương hay khóc như vậy ắt hẳn rất khó dỗ. Sau đó nàng cầm bánh táo đỏ nhìn ta đáng thương vô cùng. Khoảnh khắc ấy ta liền muốn mãi mãi bảo vệ nàng. Chỉ là ta không ngờ, chúng ta sau này lại thành phu thê. Những năm qua nàng vì ta mà làm, ta đều biết cả. Vương gia hôm nay sao bỗng nhiên nói những lời này? 8 năm trước ta mắc bệnh nặng, nàng đã quỳ trước Phật 3 ngày 3 đêm cầu phúc cho ta. Cuối cùng đầu gối bị nhiễm khí lạnh để lại bệnh căn. Hễ đến mùa đông là lại đau nhức. 4 năm trước ta bị thương ở Trường Săn, nàng không rời xiêm áo tận tâm chăm sóc ta, sợ mình ngủ quên còn dùng châm cài cắm vào tay mình. Ngay cả việc đút thuốc cũng sợ làm bỏng ta, luôn tự mình nếm trước một ngụm. Thậm chí vì để cho ta và Mộ Tuyết được ở bên nhau, nàng còn đích thân đến cầu xin Thái hậu ban chỉ. Giờ nghĩ lại, ta nợ nàng quá nhiều, còn ta hình như chưa từng làm được gì cho nàng. Vương gia không cần làm gì cho thiếp cả, thiếp chẳng qua cũng chỉ cầu một sự không hổ thẹn với lòng, cũng không hổ thẹn với tình. Chu Vãn, nàng có phải đang giấu ta chuyện gì không? Trên đời này vương gia là người hiểu thiếp nhất, thiếp sao có thể giấu được chàng? Vương gia, đợi sang xuân, ta sẽ đem những đóa hoa đẹp hơn đến trồng trong viện của nàng. Nàng muốn trồng cây gì cũng được. Ta sẽ làm cho nàng một chiếc xích đu, giống như hồi còn nhỏ vậy, ta sẽ đẩy cho nàng. Chúng ta không thể trở về thời thơ ấu được nữa. Cũng giống như ta trước giờ chưa từng là người trong lòng chàng vậy. Gương mặt này đã khắc sâu trong tim ta rồi. Nhưng không sao, ta vẫn còn mấy mươi năm nữa, cũng đủ để quên đi. Chu Vãn. Giang Vân Bạch. Đây là lần đầu chàng gọi tên thiếp trong mơ, cũng là lần cuối cùng. Chu Vãn. Chu Vãn. Có ai thấy Vương phi không? Không thể nào, hôm qua vẫn còn rất tốt mà. Sao tự nhiên lại biến mất? Người đâu? Vương gia, mau đi tìm Vương phi, tuân mệnh. Vân Bạch nay từ biệt, không biết bao giờ mới có thể gặp lại. Xin hãy trân trọng, không cần đến tìm ta. Ta chỉ làm điều mình muốn làm. Biển người mênh mông, sẽ có một ngày tương phùng. Không cần vướng bận. Nguyện chàng quãng đời còn lại an khang vui vẻ. Sao có thể? Nàng thực sự đã đi rồi. Chu Vãn. Đắc đắc, nàng thực sự không cần ta nữa sao? Rõ ràng ta đã nói, bất luận nàng đi đâu, ta cũng sẽ bên nàng. Vì sao nàng vẫn bỏ lại ta trước? Vương gia ngựa đã chuẩn bị xong, nếu không lên đường ngay, e rằng trước khi trời tối không về kịp kinh thành. Truyền lệnh của ta, chọn một nhóm thủ hạ đáng tin, ở lại Giang Nam,
Tiếp tục tìm kiếm tung tích Vương Phi. Vâng. Những người còn lại theo ta hồi kinh. Vâng. Người đang không khỏe. Sao còn đứng đây hứng gió? Thiếp nghe nói hôm nay vương gia hồi phủ, nên muốn đích thân chờ ngài. Lại đây chầu chầu. Vương gia, người làm sao vậy? Vương Phi tỷ tỷ đâu rồi? Nàng ấy đi rồi. Đi rồi. Nàng ấy chẳng cần gì nữa. Đến ta cũng không cần. Vương gia vào nhà trước đi. Tỷ tỷ trước khi rời đi có từng nói gì không? Nàng ấy không nói gì với ta. Hôm qua còn đang êm đẹp. Sáng nay tỉnh dậy, đã chẳng thấy người đâu. Vương gia đang trách tỷ tỷ sao? Trách nàng ấy ư? Ta chỉ là nghĩ mãi không thông. Ta đối với nàng ấy 7 năm như một, tự hỏi lòng chưa từng bạc đãi nàng ấy. Vậy mà vì sao nàng ấy vẫn ra đi tuyệt tình như vậy? Vương gia, người có yêu Vương Phi tỷ tỷ không? Ta đối với nàng là thê tử. Chỉ là thê tử thôi sao? Mộ Tuyết, nếu chỉ là thê tử, Vương gia vì sao lại đau lòng như thế? Ta không biết. Tỷ tỷ mong muốn, có lẽ chưa từng chỉ là ngôi vị Vương Phi. Nhìn người mình yêu thương, trong lòng lại chứa đựng người khác. Vốn dĩ đã là nỗi dày vò triền miên với tỷ ấy, hóa ra nàng chẳng phải bỗng nhiên mỏi mệt, mà bị ta từng chút một bào mòn cạn kiệt. Chu Vãn, nàng thật sự chẳng mang theo gì cả. Vương gia, Vương Phi trước khi đi chưa từng nói sẽ đi đâu. Thanh Hà đâu? Thanh Hà cô nương mấy hôm trước đã nói thân thể không khỏe, hồi hương rồi. Hóa ra nàng đã sớm tính toán xong xuôi. Trước đây nàng không bao giờ rời khỏi nó. Vậy mà nay ngay cả nó người cũng không cần nữa. Vương gia, đây là Vương Phi làm cho người. Vương Phi nói cứ vào mùa đông, bệnh ở chân của người lại dễ nên đã chuẩn bị sẵn cho người từ trước. Lúc đó nô tỳ còn hỏi, còn lâu mới đến mùa đông. Sao Vương Phi lại vội vàng như vậy? Bây giờ nghĩ lại, chắc hẳn Vương Phi đã sớm biết rằng người không thể chờ được đến mùa đông. Trước khi rời đi, nàng ấy vậy mà vẫn còn tính toán cho ta. Còn ta lúc ấy lại vẫn đang vướng bận bức họa của Bạch Mộ Tuyết. Nói, có người trông thấy Vương Phi, người một mình cưỡi ngựa ra khỏi cửa thành Giang Nam. Chuẩn bị ngựa. Vương gia, sáng sớm mai về Giang Nam. Vương gia đã quyết định rồi sao? Mộ Tuyết, xin lỗi. Vương gia không cần nói xin lỗi. Nếu tỷ tỷ nguyện ý quay về, thiếp sẽ mừng thay cho tỷ ấy. Nếu tỷ tỷ không muốn quay về, cũng xin vương gia đừng ép buộc. Mộ Tuyết, tỷ tỷ là người rất tốt. Tỷ ấy từng khuyên nhủ thiếp. Giờ đây thiếp cũng mong tỷ ấy có thể sống cuộc sống mình mong muốn. Ta chỉ muốn gặp nàng một lần. Có những lời ta nợ nàng đã lâu. Vậy thì người hãy đi đi. Chỉ là xin vương gia đừng lại dùng nỗi áy náy trói buộc tỷ ấy. Bán phấn son đây, bán quạt đây. Lúc ấy nàng thật rạng rỡ biết bao. Nhưng trước kia ta chỉ biết giam nàng trong hai chữ Vương Phi. Công tử là ngài sao? Bức họa hôm ấy vị cô nương kia vẽ vẫn còn chứ? Công tử đến thật đúng lúc. Hôm qua còn có người muốn mua. Ta thấy cô nương ấy vẽ thực sự rất đẹp, nên đã giữ lại một bước. Là nàng ấy. Chính là vị cô nương này. Cô ấy đã mua một con tuấn mã ngày đi ngàn dặm. Kỹ thuật cũng rất cao cường, không giống những nữ tử khuê các tầm thường, mà dường như sinh ra đã thuộc về chốn lưng ngựa ngắm nhìn trời đất. Nàng ấy có nói sẽ đi đâu không?
Cô ấy nói thiên hạ đều là nơi cô muốn đặt chân đến. Nàng ấy đã từng gửi gắm nguyện vọng này vào tay ta. Là ta đã quên mất. Chu Vãn, đến giờ ta mới hiểu thấu. Những điều ta trao cho nàng, xưa nay chưa từng là điều nàng mong muốn. Vương gia, thiếp phải đi rồi. Nàng muốn đi đâu, để ta đi cùng nàng có được không? Chẳng có lý do gì để giữ thiếp ở lại. Chu Vãn, hãy cho ta cơ hội bù đắp cho nàng. Lòng ta yêu nàng. Muộn rồi. Vương gia, lần này là thiếp không yêu chàng trước. Chu Vãn, cha mẹ, con từng hứa sẽ bảo vệ tốt Chu Vãn, nhưng cuối cùng người khiến nàng chịu thiệt thòi nhiều nhất lại chính là con. Nàng đã chịu uất ức ở Vương phủ suốt 7 năm. Đoạn đường sau này, con muốn đi theo nàng. Sông núi trước đây nàng muốn ngắm, con đã không thể cùng nàng đi. Nay chỉ cầu cha mẹ phù hộ nàng một đường bình an, thuận lợi không âu lo. Nếu có một ngày nàng bằng lòng quay đầu nhìn con một lần, con sẽ đưa nàng trở về, lại quỳ lại tạ tội với cha mẹ. Chu Vãn, xin nàng đợi ta. Chưa từng gặp cô nương này. Vương gia người đã 2 ngày chưa nghỉ ngơi tử tế rồi. Nàng ấy một mình cũng có thể đi. Ta có tư cách gì mà kêu mệt. Cô nương này đã từng đến, chỉ ở lại một đêm, trời còn chưa sáng đã rời đi. Nàng ấy đi về hướng nam, nói muốn đi xem những ngọn núi xa hơn. Chu Vãn, rốt cuộc nàng đã đi bao xa? Những con đường này khi nàng một mình bước đi có từng sợ hãi không? Từng gặp một vị cô nương có dung mạo giống với bức họa, đã đi về phía nam. Vương gia phía trước có một thôn làng, thôn dân nói hình như đã gặp Vương phi. Đi. Ngươi xem, đây là do vị cô nương tốt bụng kia tặng ta. Vẽ thật đẹp, ngay cả cái cây trước cửa nhà ta cũng như sống dậy. Cô nương ấy không chỉ họa kỹ tinh xảo mà tâm địa cũng tốt. Chỉ không hiểu vì sao lại một mình đến tận đây. Hai vị phu nhân có thể cho tại hạ biết chăng, những bức họa này là do ai tặng? Công tử nói quá lời rồi, đây là do một vị cô nương đi ngang qua trước đây tặng. Vị cô nương ấy có phải dung mạo thế này không? Chính là nàng ấy. Công tử tìm nàng ấy có việc gì gấp sao? Nàng ấy là phu nhân của ta. Công tử đến trễ rồi. Vì cô nương ấy 3 hôm trước đã rời đi, đi về phía kia. Thật là một cô nương tốt bụng. Công tử nếu thực sự tìm được nàng, nhất định phải đối đãi tử tế với người ta. Ta sẽ làm được. Lần này ta tuyệt đối không phụ nàng. Ngô cô nương thích nhất hoa mẫu đơn. Mỗi lần ra ngoài hái hoa, bông đầu tiên hái chắc chắn là mẫu đơn. Mẫu đơn? Đúng vậy. Cô ấy nói hoa mẫu đơn rực rỡ, nở hoa tự tại, không như những loài hoa bị gò bó. Nàng chưa từng thích hoa lê. Điều nàng thích là hoa mẫu đơn. Người nhà ta còn bắt cho Ngô cô nương mấy con cá. Có điều nàng nói thân thể hàn, không ăn được những đồ hàn, thế là đành thôi. Thịt cua này béo ngậy nhất, nàng ăn nhiều một chút. Nàng thể hàn, ta lại không hề hay biết. Công tử không sao chứ? Không sao, chỉ là cảm thấy trước đây ta thật hồ đồ. Chu Vãn, chờ ta tìm được nàng, lần này ta sẽ nhớ kỹ sở thích của nàng, cũng sẽ ghi nhớ nỗi khổ của nàng. Có từng gặp qua vị cô nương này chưa? Hình như đã gặp qua. Cô ấy cưỡi bạch mã đi qua con đường này. Ngô tỷ tỷ, người không phải bị nhiễm lạnh đấy chứ? Không phải. Vậy là gì?
Nhất định là có người đang nhớ tới ta. Rời khỏi kinh thành đã lâu lắm rồi. Lúc đầu thỉnh thoảng còn nhớ tới vương phủ. Sau này non sông quá rộng lớn, ta bèn dần dần không nghĩ tới nữa. Ngu tỷ tỷ đã trở về rồi. Chạy chậm thôi, đừng để ngã. Tối nay hầm canh củ cải. Tiểu Vãn, Lục Tử hôm nay ra ngoài đến giờ vẫn chưa trở về. Ta tới hỏi xem hắn có ở chỗ cô không. Lục Tử không có ở chỗ ta. Liễu Tẩu chớ vội sốt ruột. Gọi thêm người trong thôn, chúng ta cùng đi tìm. Đều tại ta. Nếu không phải ta bảo nó đi hái thuốc bên ấy, nó đã chẳng gặp chuyện. Lục Tử lanh lợi, sẽ không sao đâu. Chúng ta đi tìm ngay bây giờ. Lục Tử nghe thấy thì lên tiếng. Đây là vải áo của Lục Tử. Lục Tử, Liễu Tẩu đừng nghĩ lung tung. Tiếp tục tìm. Cứu mạng. Nắm chặt. Đa tạ đại ca. Sao lại một mình chạy đến đây? Ta tên là Lục Tử. Nhà ta ở gần đây. Đại ca, huynh đưa ta về nhà được không? Để còn nhớ đường về không? Nhớ chứ, ở bên kia. Lục Tử, cha nương ở đây. Lục Tử. Vương gia, sao ngài lại ở đây? Chu Vãn, ta đã tìm nàng rất lâu. Tiểu Vãn, vị công tử này muội quen biết sao? Tẩu tẩu, vị này là cố nhân của muội. Thì ra giờ đây trong miệng nàng, ta chỉ còn lại hai chữ đó. Đã là cố nhân của A Vãn, lại cứu Lục Tử nhà ta, vậy thì không thể cứ thế mà đi được. Ni, tất cả về nhà ta, tối nay ăn một bữa thật ngon. Tốt quá, được nhiều phúc của Lục Tử. Vậy làm phiền tẩu tẩu rồi. Thì ra sau khi rời khỏi vương phủ, nàng ấy có thể cười tự tại như vậy. Công tử, hôm nay may nhờ có cậu. Chén này ta kính cậu. Tẩu tử Chu Vãn không giỏi uống rượu. Chén này để ta uống thay nàng. Công tử, cậu không biết rồi. Tử lượng của Tiểu Vãn, ngay cả phu quân nhà ta cũng chưa chắc uống lại nàng. Tẩu tử đừng lấy ta làm trò đùa. Đây há phải trò đùa. Lúc muội mới đến thôn này, mọi người còn tưởng muội là cô nương ẻo là. Ai ngờ muội vừa biết trồng trọt vừa biết vẽ tranh, đến uống rượu cũng không thua ai. Thành thân 7 năm, ta lại không biết nàng có uống được rượu hay không. Vương gia, sao ngài lại ở đây? Chu Vãn, ta đến tìm nàng. Vương gia tìm ta có việc gì? Ta biết rồi. Trước đây là ta đối với nàng quá vô tâm. Ta cũng biết nàng đã chịu nhiều ủy khuất. Chu Vãn theo ta hồi phủ được không? Vương gia, thiếp sẽ không quay về đâu. Thiếp rất thích nơi này. Nếu vương gia vì việc này mà đến, e rằng sẽ thất vọng rồi. Chu Vãn, nàng vẫn còn giận ta sao? Vương gia, có những lời không nói rõ ràng, chỉ khiến đôi bên thêm khó xử. Nay người đã đến đây, vậy thì nói rõ ràng đi. Nàng nói gì? Vương gia, chúng ta hòa ly đi. Chu Vãn, xin đừng như vậy.
Ít nhất hãy cho ta một cơ hội bù đắp cho nàng. Từ ngày ta ra đi, ta không còn là vương phi của ngài nữa. Chỉ là vương gia hình như vẫn còn hiểu lầm. Chi bằng cho ta một phong thư hỏa ly, cũng để triệt để đoạn tuyệt. Đêm đã khuya, hôm nay chỉ đành ủy khuất vương gia, trước hãy tạm nghỉ ở phòng bên. Ta không thấy ủy khuất. Chu Vãn, ta có thể ngủ cùng phòng với nàng không? Ta ngủ dưới đất là được. Ta chỉ muốn cùng nàng nói chuyện. Chỉ một đêm nay thôi. Được. Hóa ra chỉ cần nàng còn ở trước mắt, góp huyết trong lòng ta, cũng có thể tạm thời an định. Vương gia tìm ta rốt cuộc có việc gì? Ta muốn xin lỗi nàng. 7 năm nay là ta chưa từng thực sự hiểu nàng. Ta cứ ngỡ đối đãi với nàng không tệ. Nhưng giờ ta mới biết, ta ngay cả nàng thực sự muốn gì cũng không biết. Vương gia không có lỗi. 7 năm nay ngài đối với ta luôn chu toàn thể diện. Chỉ là đó không phải cuộc sống ta muốn. Cuộc sống nàng muốn, ta có thể cho nàng. Bất kể nàng muốn đi đâu, ta sẽ bầu bạn cùng nàng. Vương gia vì sao trở nên kỳ lạ như vậy? Nếu ngài đi rồi, Bạch cô nương ở kinh thành sẽ thế nào? Chu Vãn, xin lỗi. Ta cũng đến giờ mới hiểu. Người trong lòng ta từ lâu đã là nàng. Câu nói này ta đợi 7 năm rồi. Đáng tiếc là ta đã không còn cần nữa rồi. Vương gia, chuyện tình cảm không thể cưỡng cầu. Ngài không cần vì muốn đưa ta về mà nói những lời như vậy. Không phải. Ta không lừa nàng. Ta là thật lòng. Chẳng qua là người đã quen mà thôi. Quen với việc có ta ở vương phủ. Quen với việc ta chờ đợi người. Quen với việc ta mãi mãi không rời đi. Nhưng ta đã không muốn chờ đợi thêm nữa. Vương gia, ngày mai hồi kinh đi. Ta mệt rồi. Chu Vãn, ta vốn định làm bữa sáng cho nàng, nhưng ta vẫn chưa quen những thứ này. Vương gia ngài không cần làm những việc này. Ta lập tức dọn dẹp. Nàng khi xưa địa vị tôn quý là vương phi, mà cũng từng làm những việc này cho ta. Ta chỉ muốn cũng thay nàng làm một ít. Vương gia không cần canh cánh trong lòng, đó chỉ là chuyện quá khứ. Chu Vãn, ta sẽ chứng minh với nàng, tấm lòng của ta là thật. Vương gia như vậy đối với Bạch cô nương có công bằng. Ngài xem, có những chuyện chẳng hề đơn giản như ngài nghĩ. Ta sẽ không đuổi nàng. Chu Vãn, ta đến giúp nàng. Đa tạ vương gia. Có điều trời đã không còn sớm nữa, xin ngài hãy sớm khởi hành. Chu Vãn, xin đừng đuổi ta đi, có được không? Ta có thể thay nàng làm nhiều việc. Vương gia, việc ở đây ta tự mình làm được. Ngày trước ta bị vây hãm trong vương phủ, mọi việc chỉ quẩn quanh bên ngài. Nay ta chỉ muốn sống cuộc đời của mình. Những điều này không đáng để ngài chịu khổ. Lẽ ra ngài không cần phải thế này, nhưng ta cam tâm tình nguyện. Ta không muốn. Chuyện xưa ta đã sớm buông mỏ. Rời vương phủ không phải để người đuổi theo. Vương gia, xin đừng quấy rầy cuộc sống của ta nữa. Vương gia vẫn chưa đi.
Ta muốn ở lại vài ngày. Ở đây không có quần áo gấm vóc và cao lương mỹ vị, cũng không có hạ nhân hầu hạ. Ta biết, cuộc sống trong thôn Thanh khổ lắm. Vương gia chưa chắc đã quen. Ta có thể quen. Tùy vương gia. Chính là loại này. Có một loại cỏ dẫn chập trông rất giống. Đừng nhận nhầm. Ta nhớ rồi. Ta thật không ngờ, nàng không chỉ giỏi cầm kỳ thi họa, ngay cả thảo dược cũng am hiểu. Ra ngoài hành tẩu, luôn phải biết chút bản lĩnh giữ mạng. Trước đây là tầm mắt của ta quá hạn hẹp. Vương gia trước đây vốn không cần biết những thứ này. Vương gia chớ đến nơi đó. Làm sao vậy? Bên đó có loài sơn chập trùng kịch độc, cực kỳ dễ xảy ra chuyện. Những thứ này là chúng phải không? Vương gia, người đã ngắt nhầm cây dẫn chập thảo rồi. Dẫn chập thảo. Thứ cỏ này sau khi bị bẻ gãy sẽ tỏa ra một mùi hương mà con người không ngửi thấy, có thể dẫn dụ sơn chập trùng đến, còn khiến chúng trở nên điên cuồng hung hãn. Lui ra phía sau, chưa có chống cự, để ta tìm thảo dược áp chế. Chu Vãn, đừng rời đi quá xa. Nếu không khống chế được chúng ta, không ai có thể rời đi được. Được rồi, rắc một thuốc ra chung quanh đi. Chu Vãn, trước tiên xuống núi, động tĩnh của chúng ta quá lớn, cầm thú trong núi sẽ rất nhanh bị kinh động. Vương gia, ta đã nói rồi, ngài không thích hợp ở nơi này, ngài ở đây chỉ thêm gánh nặng cho ta. Thì ra rời khỏi vương phủ, ta ngay cả việc giúp nàng cũng không làm được. Có phải ta thật sự nên buông tay rồi? Giang Vân Bạch. Chu Vãn. Chu Vãn. Nàng thế nào rồi? Sao nàng lại ngốc như vậy? Đừng ồn ào. Ta sẽ không để nàng xảy ra chuyện. Vương gia chớ làm bậy. Ta không thể nhìn nàng xảy ra chuyện. Xé mảnh vải, buộc phía trên miệng vết thương, buộc thật chặt. Là ta đã hại nàng. Lúc này không phải lúc nói những lời đó. Xuống núi. Chu Vãn, đừng ngủ. Nói chuyện với ta. Thật ồn ào. Được, ta không ồn nữa, nàng đừng ngủ. Người đâu, mau cứu nàng. Tiểu Vãn sao lại ra nông nỗi này? Hậu Sơn, nàng ấy vì cứu ta mà bị thương. Mau dìu vào phòng ta. Liễu đại ca, cứu nàng ấy. Tất cả lui ra. Cậu ở lại giúp ta. Tất cả là tại huynh. Tuy huynh đã cứu ta, nhưng ta vẫn rất giận huynh. Từ khi huynh đến, Ngu tỷ tỷ chẳng còn mấy khi cười. Giờ còn vì huynh mà bị thương nặng thế này. Ta không thích huynh nữa. Lục Tử nói không sai. Là ta đã phá vỡ sự yên bình khó khăn lắm nàng mới có được. Ta đã nói sẽ không để nàng phải chịu ấm ức nữa. Nhưng cuối cùng người khiến nàng chịu khổ lại vẫn là ta. Nàng thế nào rồi? May mà đưa đến kịp lúc. Tiểu Vãn tạm thời không nguy hiểm đến tính mạng. Chỉ là tay cô ấy bị chất độc làm tổn thương quá nặng. E rằng sau này khó có thể vẽ tranh trong thời gian dài. Vẽ tranh. Điều nàng yêu thích nhất chính là vẽ tranh. Ta đã hại nàng mất đi thứ nàng yêu thích nhất. Chu Vãn, nàng tỉnh rồi. Còn thấy chỗ nào khó chịu không? Ta không sao. Liễu đại ca nói sau này nàng không thể vẽ tranh lâu được nữa. Không hề gì,
Không hề gì, dùng một cánh tay đổi lấy một mạng người. Tính thế nào ta cũng không thiệt. Nhưng đó là vẽ tranh, là nàng yêu thích nhất. Ta cũng đâu phải không thể vẽ nữa. Chỉ là sau này vẽ chậm hơn ít hơn mà thôi. Vương gia không cần phải ôm hết mọi chuyện vào mình. Nhưng nếu không phải vì ta, nàng sẽ không bị thương. Vương gia, cứu người là lựa chọn của chính ta. Ngài không cần vì thế mà trói buộc bản thân mình, cũng không cần dùng nỗi áy náy để trói buộc ta. Ta chỉ muốn chăm sóc cho nàng. Tùy ngài. Lửa nhỏ thêm chút nữa, rang nữa là cháy mất. Nàng tỉnh rồi. Hôm nay đã khá hơn chút nào chưa? Liễu Tẩu, chào buổi sớm. Các người đang làm gì vậy? Tiểu Vãn, Giang công tử nói tay của muội bị thương rồi, muốn học nấu cơm đấy. Nhưng nói thật lòng, cậu ấy thật sự không có chút thiên phú nào. Ta sẽ từ từ học. Không sao, ăn được là được rồi. Liễu Tẩu, làm phiền tẩu rồi. Có gì đâu, cơm canh đều đã nấu xong. Các người rửa mặt xong thì ăn thôi, ta về trước đây. Mùi vị thế nào? Cũng tạm được. Vì sao đột nhiên nghĩ đến làm những việc này? Tay của nàng hiện giờ không tiện chạm vào nước. Những việc nhỏ này ta có thể làm. Hôm nay gió không lớn. Nếu nàng muốn ra ngoài đi dạo, ta sẽ đi cùng nàng. Không cần đâu. Liễu đại ca nói là vết thương còn chưa thể ra gió lâu được. Vậy thì không ra ngoài. Đợi vết thương của nàng lành hẳn, nàng muốn đi đâu cũng được. Những người này là ai vậy? Nhìn không giống người thường. Tiểu Vãn, đây là chuyện gì thế? Liễu Tẩu, không có gì đâu. Bọn họ chỉ đến đón Giang công tử thôi. Thì ra là vậy. Ta đã nói vị công tử này khí độ bất phàm mà, quả nhiên không phải người thường. Vương gia, Vương phi. Thái hậu triệu kiến, xin nhị vị lập tức theo thuộc hạ hồi kinh. Ta có thể trở về. Nàng ấy không về. Vương gia, đây là ý chỉ của Thái hậu. Bổn vương đã nói rồi, nàng ấy không về. Để ta thu dọn chút ý, rồi sẽ theo các người lên đường. Chu Vãn, chuyện này là do ta mà ra. Ta trở về nhận tội. Nàng hãy rời đi trước. Vương gia, chuyện này cũng vì ta không từ mà biệt mà ra. Dù sao cũng phải trở về nói cho rõ ràng. Nếu Thái hậu có trách phạt nàng thì cũng là điều ta nên đối mặt. Những chuyện này không giải quyết thì lòng ta đi cũng không yên. Một chuyến đi này, về sau mới thực sự bắt đầu cuộc sống mới. Được, ta đưa nàng trở về. Ngu tỷ tỷ, nhất định tỷ phải trở về đấy nhé. Muội sẽ quay lại thăm mọi người. Trên đường đi cẩn thận một chút, tay đừng chạm nước. Ta nhớ rồi. Chu Vãn bái kiến Thái hậu. Con còn biết đường về sao? Là Chu Vãn bất hiếu, đã khiến Thái hậu lo lắng. Tay làm sao vậy? Chỉ là vết thương nhỏ, đã không đáng ngại rồi. Không đáng ngại sao? Con tưởng ai ra nhìn không ra. Thái hậu thực sự không nghiêm trọng. Một năm qua con ở bên ngoài chịu bao nhiêu khổ cực. Cũng không khổ, con đã đi qua rất nhiều nơi, cũng quen biết rất nhiều người rất tốt. Con mới biết, hóa ra con người có thể không chỉ bị vây khốn trong một tòa phủ đệ. Sau này hãy ở lại kinh thành, coi như bầu bạn với ai ra có được chăng? Sao vậy? Con ngay cả lão bà tử là ai ra cũng không cần nữa sao? Thái hậu đối đãi Chu Vãn ân trọng như núi. Chu Vãn chưa từng quên, nhưng Chu Vãn đã không còn là cô nương trẻ người non dạ thuở nào. Cho nên con vẫn muốn đi.
Phải, bên ngoài gió sương đao kiếm, sao bằng kinh thành an ổn. Con là quý nữ danh môn, là chính phi vương phủ, sao có thể như thôn phụ phiêu bạt khắp trốn. Nhưng cuộc sống như thế con rất thích. Thích trà thô cơm nhạt gió dầm sương rãi cũng gọi là thích sao? Chỉ ít đó là do chính con chọn. Ai ra nếu không cho phép thì sao? Vậy Chu Vãn chỉ đành xin Thái hậu trách phạt. Vân Bạch con nói đi. Nàng ấy là thê tử của con lại mặc nhiên để nàng ấy một thân nữ nhi phiêu bạt bên ngoài sao? Mẫu hậu, Chu Vãn là thê tử của Nhi thần, nhưng nàng ấy càng là chính bản thân mình. Nhi thần trước đây không hiểu, cứ nghĩ rằng giữ nàng ấy bên cạnh, cho nàng ấy thể diện tôn vinh chính là đối tốt với nàng. Nhưng sau này Nhi thần mới hiểu, nàng ấy ở vương phủ không hề vui vẻ. Mẫu hậu, Nhi thần so với bất kỳ ai càng muốn nàng ấy ở lại, nhưng Nhi thần cũng thấu rõ hơn bất kỳ ai, nàng ấy sẽ không quay trở về nữa. Nhi thần đã bỏ lỡ nàng ấy một lần rồi. Lần này, Nhi thần muốn ủng hộ nàng ấy, dẫu cho nơi nàng ấy muốn đến. Không có Nhi thần, các con đều đã trưởng thành cả rồi. Ai ra đã che chở cho con bao nhiêu năm nay, luôn nghĩ muốn trao cho con đường vững vàng nhất, nhưng con cứ một mực muốn đi con đường khó khăn nhất. Thái hậu, Chu Vãn không phải không biết tốt xấu, chỉ là lần này con muốn sống cho chính mình. Con và mẫu thân con thật là giống nhau. Thái hậu, thôi bỏ đi, tùy con đi, ai ra mệt rồi lui ra đi. Tạ ơn Thái hậu thành toàn, cũng tạ ơn Thái hậu những năm qua đã chăm sóc. Bà ấy chỉ là không nỡ xa nàng, ta biết, cho nên càng khó xử. Vừa rồi trong điện, đa tạ. Chu Vãn, giữa chúng ta không cần nói lời cảm tạ. Trước đây ta đã hứa sẽ bảo vệ nàng, lúc đó ta đã không làm được, nay chỉ có thể dùng cách khác để thực hiện lời hứa năm xưa. Ngài đã thay đổi rất nhiều, đáng tiếc là thay đổi quá muộn. Sau này có dự định gì? Nghỉ ngơi đủ rồi, tiếp tục xuống phía nam. Còn quay trở lại không? Có lẽ sẽ. Duyên phận ai nói trước được. Nếu một ngày nàng trở về, ta có thể tới gặp nàng được không? Nếu chỉ là cố nhân gặp mặt, đương nhiên có thể. Được. Cố nhân cũng được. Vương phi, Thái hậu hôm nay không tiếp khách. Thái hậu, hôm nay Chu Vãn phải rời kinh rồi, xin người nhất định phải chăm sóc tốt bản thân mình. Chu Vãn đã tìm thấy con đường mình muốn đi, tin rằng chẳng bao lâu nữa người cũng sẽ vui mừng cho con. Để nó đi. Thái hậu, để nó đi đi. Thái hậu, Chu Vãn bất hiếu. Sau này nếu có cơ hội, Chu Vãn sẽ trở về Thỉnh An người. Đứa trẻ ngoan, đi đi. Vết thương ở tay còn chưa lành hẳn, nhất định phải cưỡi ngựa sao? Ta đâu có phải người giấy. Vậy thì đi chậm một chút. Vương gia nếu theo kịp thì tiễn ta một đoạn đường. Chịu thua rồi. Vậy xem ai tới hồ ngoài thành trước. Đi. Giống. Thật giống mẫu thân của nó. Vương gia chậm nửa bước. Ta thua rồi. Trước đây ta không biết kỹ thuật của nàng lại tốt như vậy. Những chuyện vương gia không biết còn nhiều lắm. Sau này ta sẽ dần dần biết. Không cần tiễn nữa. Đi thêm sẽ cách kinh thành quá xa. Chu Vãn, ta rất không cam lòng. Không cam lòng cứ vậy mà mất nàng. Chúng ta rõ ràng cũng đã từng có những lúc rất đỗi tốt đẹp. Đúng là đã từng. Nên ta không hề hận ngài.
Hôm đó khi mẫu hậu muốn giữ nàng lại, ta cũng từng có lòng riêng. Ta đã từng nghĩ, nếu nàng vì không nỡ xa thái hậu mà ở lại kinh thành, ta sẽ không bao giờ buông tay. Nhưng khoảnh khắc thấy nàng quỳ trong điện, đó không phải là yêu nàng, mà chỉ là giam cầm nàng thêm lần nữa. Giang Vân Bạch, ngài nghĩ được như vậy đã rất tốt rồi. Không tốt. Nếu sớm nghĩ như vậy, có lẽ chúng ta đã không đến nông nỗi ngày hôm nay. Nhưng đời người không có nếu như. Vương gia hãy về đi, chăm sóc tốt cho thái hậu, cũng chăm sóc tốt cho bản thân. Chu Vãn, nguyện nàng chuyến đi này núi sông bao la, bình an vui vẻ, cũng nguyện vương gia quãng đời còn lại an lành. Lần này ta cuối cùng đã không đuổi theo. Ta buông tay để nàng đi.